Xin chào mọi người và các bạn đang xem kênh của Người Việt Xa Quê. Mình xin giới thiệu, mình tên là Hoan Phạm. Thì lời đầu tiên Hoan Phạm xin kính chúc mọi người và các bạn được thật nhiều sức khỏe, thật nhiều niềm vui và luôn luôn hạnh phúc trong cuộc sống. Mọi người ơi, thì hôm nay Hoan Phạm sẽ review một cái khu mà gọi là khu ổ chuột của vùng ngoại ô của tiểu bang South Carolina của nước Mỹ nha mọi người. Thì mọi người thường nghe nói là nước Mỹ rất là giàu mạnh, rất là giàu có, rất là hùng mạnh về kinh tế cũng như là sự phát triển vượt bậc, là số 1, số 2 thế giới. Nhưng mà đó chỉ là một cái bề nổi của cái hình ảnh mà người ta đưa lên của nước Mỹ thôi. Còn cái bề chìm của nó thì mọi người cũng chưa thể nhìn nhận hết được. Chỉ có những người nào mà sống thực tế ở trên nước Mỹ thì mới có cảm nhận được hết cái cuộc sống của người dân ở nơi đây. Thì đâu đó là những cái sự giàu sang, giàu có thì sẽ có rất là đông người phải sống trong sự nghèo khổ, sống trong khu ổ chuột rất là khó khăn. Về kinh tế thì không biết là tại sao, mình thấy là công việc thì rất là nhiều, nhưng mà không biết là tại sao họ lại sống rất là khổ, là do họ không muốn đi làm hay là như thế nào thì mình cũng không biết được cái phần đó. Mình chỉ thấy cái phần mà họ sống trong một khu ổ chuột, những ngôi nhà sập xệ rất là khó khăn. Thì hôm nay Hoan Phạm sẽ review cho mọi người cùng xem để biết được cái cuộc sống của họ như thế nào nha mọi người. Xin mời mọi người và các bạn cùng theo chân mình đi vào trong cái khu ổ chuột này nha mọi người ơi. Các bạn ơi, bây giờ mình đang đi đến cái nơi mà gọi là một nơi cuộc sống của những người khu ổ chuột nha mọi người. Thì thường các bạn hay nghĩ là nước Mỹ nó rất là giàu có, rất là nền kinh tế rất là mạnh. Nhưng mà đó chỉ là một cái phần bề nổi. Đó, các bạn có thể nhìn thấy một khu nhà rất sập xệ nha mọi người. Thì đây là một cái khu nhà mà người ta nói là khu ổ chuột đó mọi người ơi. Thì cái khu nhà này nó rất là sập xệ. Hầu như là chỉ một cái căn nhà nhỏ, hoặc là một cái nhà di động, hoặc là một cái xe kéo để người ta có chỗ người ta ở thôi mọi người ơi. Đó, mọi người có thể nhìn thấy những cái ngôi nhà nhỏ nụp sụp ở đây rất là nhiều. Thì cái chỗ này là cái nơi mà nó nằm ở vùng ngoại thành của tiểu bang South Carolina của nước Mỹ nha mọi người. Đó, mọi người có thể nhìn thấy toàn cái cảnh này thì mọi người cũng có thể cảm nhận được là cuộc sống của họ như thế nào. Thì mình không có biết là tại sao, cũng có thể là do họ không chịu đi làm hay là như thế nào. Nhưng mà thực tế ra mình thấy ở đây thì cái công việc nó cũng rất là nhiều. Nhưng mà không biết tại sao họ không có chịu đi làm, hay là họ bị mắc một cái tội gì đó rồi họ không có khả năng họ đi làm nữa. Cho nên là cái thu nhập của họ nó không có. Cái thu nhập của họ nó không có, hoặc là họ rất là thấp. Cho nên là họ phải sống với cái cuộc sống cũng rất là khổ mọi người ơi. Đó. Thì mọi người có thể nhìn nhận được cái cảnh bên ngoài, cái sự mà nổi tiếng giàu sang của nước Mỹ. Thì bên cạnh đó thì các bạn có thể thấy được những cái cuộc sống của những cái người mà không có việc làm, hoặc là thu nhập thấp, hoặc là không chịu đi làm gì đó. Thì họ phải sống đó, họ phải sống trong những cái căn nhà sập xệ rất là thấp này. Đó, mọi người có thể nhìn nhận được. Thì mọi người thường hay nói là nước Mỹ là một nước rất là giàu có, rất là mạnh, nền kinh tế cũng số 1, số 2 thế giới. Nhưng đó nó chỉ là một cái bề nổi của những cái mà người ta phô trương lên, người ta đưa lên để cho các bạn nhìn nhận được. Nhưng mà khi mà các bạn qua thực tế nước Mỹ các bạn sống thì các bạn có thể cảm nhận được về cái sự xung quanh, cái sự hào nhoáng ở bên ngoài. Thì ở trong đó nó có rất là nhiều cuộc sống khổ cực. Thì ở đây những cái người này á, người ta sống như vậy thì nó cũng còn đỡ hơn một phần nữa. Còn rất nhiều người vô gia cư nha mọi người. Họ vô gia cư, họ không có nhà. Họ không có nhà luôn. Họ chỉ có một cái bạt bằng giấy đó mọi người. Họ trùm lên họ ở thôi. Thì ban đêm họ về ban ngủ, còn ban ngày là họ đi họ
họ vào trong các thành phố họ kiếm ăn, họ đi xin ăn chỗ này chỗ kia đó, họ không có đi làm. Thì mình không biết là người đó họ lười, họ không chịu đi làm hay như thế nào đó thì mình cũng không hiểu được. Mình chỉ thấy họ đi vòng vòng và họ đi xin ăn thôi. Thì có người này người ta cũng cho tiền rồi, có người thì người ta lại cho đồ ăn đó. Đó, mình gặp rất là nhiều, mình đi mình gặp rất là nhiều cái cảnh đó. Đó, các bạn có thể thấy một cái khu sống rất là đơn sơ, nó gần như là nó là một cái rừng, nó là một cái rừng như vậy. Và những cái căn nhà nhỏ người ta được đặt lên để người ta ở. Nhìn rất là nghèo khổ mọi người ơi. Nhìn cảm nhận là còn khổ hơn ở Việt Nam của chúng ta nữa đó mọi người ơi. Đó, mọi người có thể nhìn được cái quang cảnh của nó rất là hoang vu, rất là sơ xác đó mọi người ơi. Đó. Thì ở ngoài đây này mọi người thì là họ có những cái chiếc xe gọi là xe di động đó mọi người. Đây này, cái này giống như một chiếc xe kéo để họ đi, họ đặt vào đó họ ở thôi. Có thể là họ thuê đất hoặc là họ trú vào đó họ ở. Nhưng mà những cái chiếc xe kéo này mọi người ơi, nó cũng cũ lắm rồi. Mình nghĩ là họ cũng không biết là họ sẽ ở được là bao nhiêu lâu nữa, để mà họ tồn tại được bao nhiêu cái năm nữa. Để mà cái xe này nó hư đi thì không biết là họ sẽ có tiền để họ mua nữa hay không, hay là như thế nào. Đó, các bạn có thể thấy được cái cuộc sống của con người ta cũng rất là cực khổ mọi người ơi. Trước cái sự mà hào nhoáng của nước Mỹ nghe rất là hoành tráng, nhưng mà ở đây thì nó lại có những cái cảnh sống rất là cơ cực này mọi người. Đó, mọi người có thể cảm nhận được rồi. Đó, mọi người có thể cảm nhận được này. Đó, những cái ngôi nhà rất là sụp xệ đó chưa, mọi người thấy chưa? Rất là sụp xệ để mà họ chỉ có cái nơi mà họ trú ngụ thôi. Rất là sụp xệ luôn mọi người ơi. Những chiếc xe thì cũng rất là cũ kỹ, không có nhiều, không có xe ngon xe gì hết. Xe rất là xấu nha mọi người. Chiếc xe cũ kỹ như vậy, họ cũng không có đi làm ăn nhiều. Thì cái này nó nằm ngay ở cái khu cái tiểu bang South Carolina của nước Mỹ nha mọi người. Ngay ở bên ngoài thì nó rất là hào nhoáng, nhưng mà ở bên trong thì thật sự là các bạn có thể cảm nhận được này. Thấy chưa? Các bạn có thể cảm nhận được nó rất là sơ sài. Chỉ cần một cái túp lều thì các bạn có thể nhìn nhận cái này cũng giống như là ở một cái nước nghèo, nước châu Phi hay là nước nào đó mà rất nghèo đó. Các bạn có thể thấy không? Nó nhìn như là một cái khu rừng vậy đó. Rất là rộng nhưng mà chỉ có những cái ngôi nhà sập xệ. Đó, các bạn có thể thấy là ở bên cái phía bên kia cái đường cũng là một cái khu nữa. Thì nó có hai cái khu, nguyên cái khu vực này nó nằm gần nhau. Nhưng mà các bạn ở bên kia đường và bên đây đường thì nó tắt ngang đây ra là một cái quốc lộ. Đó, các bạn có thể thấy ngay ngoài đây nó là một cái quốc lộ thôi chưa các bạn. Nhưng mà nguyên cái khu vực này là hầu như là toàn có những cái nhà rất là nghèo nha mọi người. Thì nó nằm ở vùng ngoại ô đây, các bạn có thể nhìn nhận được. Nó thì chúng ta chỉ cần đi lên trên kia một xíu thôi là lại những cái khu nhà rất là lớn, rất là giàu sang nó nằm ở trên. Còn hoàn toàn ở đây nó lại là một cái khu rất là nghèo nha mọi người. Đó, các bạn có thể nhìn sơ qua ở bên kia, phía bên kia cũng vậy. Đó, cũng là một cái khu sập xệ rất là nghèo luôn nha mọi người. Thì với cuộc sống của họ như vậy thì mình nghĩ là vào mùa đông họ cũng rất là khó khăn đó mọi người. Tại vì vào mùa đông và cái chi phí họ phải trả nó cao hơn. Họ phải sưởi máy sưởi này kia đó, thì nó sẽ cao hơn rất là nhiều.
Cho nên là cuộc sống của họ mình nghĩ là họ sẽ rất là khó khăn đó mọi người ơi. Các bạn ơi, thì hiện tại nó đang là mùa đông đó, cho nên là những cái cây cối ở đây thì nó cũng hơi bị hết lá đó. Rất là nhiều cây cối nó không còn lá nữa, cho nên là cái độ xanh tươi của cái khu rừng này nó cũng không có nhiều. Nó chỉ có những cái cây thông, lá kim thì nó còn lại thôi. Còn hầu như những cái cây lá bự là lá nó đã rụng hết rồi. Do mùa đông cho nên là nó rụng hết sạch đó mọi người ơi. Đó, mọi người nhìn thấy phía sau chưa? Những cái ngôi nhà sập xệ và những cái xe cũng rất là ít tiền, không có đáng giá trị gì hết mọi người ơi. Mình đang đi dọc trên một cái con đường mà có những cái ngôi nhà khu ổ chuột, trong khu vùng ổ chuột đó mọi người. Thì cái này nó nằm ngay ở giáp cái bìa rừng luôn đó mọi người ơi. Rất là nhiều. Đó, mọi người thấy chưa? Cảm nhận như là một cái nước nào đó, nước châu Phi hay là nước Campuchia mà ở trong rừng rú đó mọi người. Rất là nghèo. Những ngôi nhà rất nhỏ, sập xệ và cũ nát, không có cái gì gọi là giá trị hết mọi người ơi. Mọi người ơi, thì Hoan Phạm xin dừng cái video tại đây nha mọi người. Thì hôm nay Hoan Phạm cũng review cho mọi người cũng biết về một cái cuộc sống mà của những người Mỹ mà họ ở trong khu ổ chuột, để cho mọi người cùng hiểu hơn về cuộc sống của họ nha mọi người. Thì thường là mọi người hay nghe về nước Mỹ là rất là giàu mạnh và nền kinh tế cũng là số 1, số 2 thế giới. Nhưng mà ở đâu đó thì nó cũng có những cái cuộc sống rất là khó khăn nha mọi người. Thì thật sự ra nếu mình không có đi vào thực tế thì mình cũng không có biết được là cuộc sống của họ như thế nào. Thì hôm nay Hoan Phạm đã review cho mọi người xem được toàn cảnh cái cuộc sống của những người dân mà lao động thấp mà họ ở trong khu ổ chuột đó mọi người. Thì các bạn có thể thấy được cái cuộc sống của họ ở trong những ngôi nhà rất là sập xệ, rất là khó khăn. Đó, các bạn có thể hiểu được hơn về nước Mỹ nha mọi người. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Và một lần nữa Hoan Phạm xin chúc mọi người và các bạn có một năm mới thật nhiều sức khỏe và hạnh phúc và thành công trong cuộc sống nha mọi người. Hẹn gặp lại mọi người trong một cái video mới của mình nha mọi người ơi.